Tôi chấp nhận người sang ra đối rồi đó. Tiếng đàn đã khai mở, linh khí đã hội tụ, không gian đình cổ An Biên đã chính thức trở thành một thánh hút dâng lên anh linh đức thánh mẫu nữ tướng Lê Chân. Đó là khúc ca nguyện cầu cho quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa, vạn vận hanh thông, đồng thời cũng là lời khẳng định về lòng biết ơn vô bờ bến của hậu thế đối với bậc tiền nhân đã có công khai sơn phá thạch. Tiết mục được thể hiện bởi những người thầy, người nghệ nhân đang ngày đêm dâng hiến tâm sức cho di sản. Nghệ nhân ưu tú Thu Hằng, kép đàn Tô Tuyên, quan viên Văn Thái, Trống Chiêng, Hoàng Vương Hữu Xuân. Trân trọng kính mời quý vị cùng hướng tâm về điện thờ để đón nhận nén tâm hương bằng âm nhạc di sản.